người vệ sĩ hàng đầu mà tôi nuôi suốt 10 năm, vì con gái của bảo mẫu mà quay dao chĩa thẳng vào tôi. Tôi không nể tình cũ, ra lệnh cho người cắt gân tay chân, phế toàn bộ khả năng chiến đấu của anh ta rồi đuổi anh ta cút khỏi Hải Thành. Tôi cười lạnh một tiếng, xé nát hợp đồng thuê trọn đời của anh ta ngay trước mặt mọi người, rồi sai người đốt sạch hành lý của anh ta. Sau đó tôi quay đầu đến sàn đấu quyền Anh ngầm, chọn một kẻ có ánh mắt dữ nhất, điên nhất, liều mạng nhất. 1 tháng trước, Thẩm Tu nghe tin liền chạy đến, liều chết đánh gục toàn bộ vệ sĩ ngoài cổng. Anh ta đỏ mắt quỳ dưới đất, siết chặt vạt váy tôi. Cô chủ, con chó hoang xăm kín người đó hơn tôi ở điểm nào? Trước đó không lâu, lưỡi dao găm kề sát cổ tôi, áp vào động mạch ở cổ. Chỉ cần Thẩm Tu đẩy thêm dù chỉ 1 mm, máu của tôi có thể bắn ra ngay tại chỗ. Cô chủ, Tục Di không cố ý, cô ấy chỉ vô tình đi vào phòng làm việc. Cô ấy hoàn toàn không biết đó là tài liệu mật cốt lõi của nhà họ Tưởng. Thẩm Tu đỏ ngầu mắt, che chở người phụ nữ đang run lẩy bẩy phía sau. Anh ta nhìn tôi bằng ánh mắt đau đớn và thất vọng. Tại sao cô cứ phải ép người đến đường cùng? Nhất định phải chặt một bàn tay của cô ấy, cô mới vừa lòng sao? Đào Thục Di núp sau lưng anh ta, khóc đến mức nhìn rất đáng thương, hai tay siết chặt góc áo anh ta. Anh A Tu, đừng vì em mà chống đối cô chủ, tất cả là lỗi của em sẽ trả bàn tay này cho cô chủ ngay. Thục Di, em đừng sợ, có anh ở đây, hôm nay không ai được động vào em. Giọng Thẩm Tu dịu dàng đến mức như có thể chảy ra nước, nhưng khi anh ta quay sang nhìn tôi, ánh mắt lập tức lạnh hẳn. Cô chủ, cô quá máu lạnh rồi, dù cô ấy có phạm sai lầm, đuổi đi là được, cần gì phải ra tay tàn nhẫn như vậy. Tôi cụp mắt nhìn lưỡi dao đang kề trên cổ mình, bỗng thấy hơi buồn cười. 10 năm tâm huyết, cuối cùng nuôi ra một con sói trắng quay lại cắn chủ. Tôi thậm chí chẳng thèm nâng mí mắt, giọng bình tĩnh. Tôi đã từng dạy anh chưa? Là đội trưởng vệ sĩ mật của nhà họ Tưởng, cầm dao chĩa vào chủ nhà thì kết cục là gì? Thẩm Tu khựng lại, trong mắt anh ta thoáng hiện vẻ giằng xé, nhưng cảm nhận được Đào Thục Di đang run rẩy phía sau, anh ta lại siết chặt cán dao. Cô chủ, mạng này là cô cho tôi, cùng lắm tôi trả lại cho cô, nhưng hôm nay tôi nhất định phải đưa Thục Di đi. Anh ta ngẩng cằm, mang theo vẻ cô độc chính nghĩa như thể bản thân cao thượng lắm. Anh ta tưởng tôi sẽ giống như trước kia, vì tiếc năng lực chiến đấu đỉnh cao của anh ta, vì nhớ tình chủ tớ suốt 10 năm mà thỏa hiệp. Đáng tiếc anh ta tính sai rồi. Tôi im lặng một lúc lâu, sau đó bật cười khẩy. Được thôi. Tôi lùi về sau một bước, tránh khỏi mũi dao rồi nhấc tay búng nhẹ một cái. Gần như ngay lập tức, từ những góc tối quanh đại sảnh, 16 bóng đen lao ra như quỷ ảnh, bao vây Thẩm Tu và Đào Thục Di kín mít. Đây là đội vệ sĩ mật cốt lõi nhất của nhà họ Tưởng. Mỗi người trong số họ đều từng là cấp dưới của Thẩm Tu. Sắc mặt Thẩm Tu lập tức thay đổi, cuối cùng cũng nhận ra có gì đó không ổn. Cô chủ, cô đã muốn làm hộ hoa sứ giả cho cô ta, vậy thì trả lại hết những gì nhà họ Tưởng đã cho anh. Tôi lạnh lùng nhìn anh ta như nhìn một món đồ đã chết. Ra tay, cắt gân tay chân của anh ta, phế toàn bộ khả năng chiến đấu. Tưởng Vãn Ngưng, cô điên rồi. Thẩm Tu gầm lên không dám tin, nhưng anh ta căn bản không có cơ hội phản kháng. Vì phải bảo vệ Đào Thục Di, anh ta bị bó tay bó chân. Chưa đến 3 chiêu, anh ta đã bị hai vệ sĩ mật đè quỳ chặt xuống đất. Tiếng thét chói tai của Đào Thục Di vang lên cùng âm thanh lưỡi dao rạch qua da thịt. Thẩm Tu phát ra một tiếng kêu đau đớn bị đè nén đến cực hạn. Anh ta co quắp trên mặt đất, tứ chi mềm nhũn, run rẩy không còn sức lực. Tôi lạnh nhạt nhìn gương mặt Thẩm Tu trắng bệch như giấy, phủ đầy mồ hôi lạnh. Quản gia rất biết nhìn sắc mặt, lập tức đưa lên một tập hồ sơ. Đó là hợp đồng thuê trọn đời mà năm xưa Thẩm Tu đã ký. Nó đại diện cho quyền hạn cao nhất trong nhà họ Tưởng, chỉ dưới một người mà trên vạn người. Tôi xé nát hợp đồng ngay trước mặt anh ta. Sau đó tôi ra lệnh ném toàn bộ quần áo đắt tiền và vũ khí riêng trong phòng anh ta vào chậu lửa ngoài sân. Lửa bốc cao tận trời, soi rõ gương mặt tuyệt vọng và nhục nhã của Thẩm Tu. Người ta ném anh ta cùng với người phụ nữ phía sau ra khỏi cổng nhà họ Tưởng như ném rác. Tôi cầm chiếc khăn ướt bên cạnh, chậm rãi lau phần cổ vừa bị dao của anh ta kề lên. Cút khỏi Hải Thành, đừng làm bẩn địa bàn của tôi nữa. Sau khi Thẩm Tu bị ném ra ngoài, toàn bộ người hầu và vệ sĩ đều im phang phắc, ngay cả thở cũng hết sức cẩn thận. Không ai ngờ rằng Thẩm Tu, người được cô chủ cưng chiều suốt 10 năm, gần như được tất cả mọi người mặc định sẽ trở thành nửa chủ nhân của nhà họ Tưởng, lại cứ thế bị phế bỏ. Quản gia cắn răng bước lên xin chỉ thị. Cô chủ, vị trí đội trưởng vệ sĩ mật đang bỏ trống, cô muốn đề bạt một người trong cấp phó đội trưởng hay là chuẩn bị xe? Tôi cắt ngang lời ông ấy, ném chiếc khăn vừa lau tay vào khay. Đến khu ngầm. Quản gia giật mình, tôi muốn đích thân đi chọn người, bên cạnh đại tiểu thư nhà họ Tưởng tuyệt đối không được có khoảng trống. Huống chi tôi không thích dùng đồ cũ mà người khác đã dùng qua. Đội trưởng vệ sĩ mật nhất định phải là con chó do chính tay tôi chọn ra, tuyệt đối trung thành. Sàn đấu quyền Anh ngầm của Hải Thành tràn ngập mùi máu tanh nồng, mùi thuốc lá rẻ tiền và mùi mồ hôi hôi hám khiến người ta buồn nôn. Nơi này là vùng đất hỗn loạn và tăm tối nhất thành phố, gần như nằm ngoài vòng pháp luật. Ông chủ sàn đấu biết tôi đến, sợ đến mức lồm cồm bỏ ra nghênh đón. Ông ta nịnh nọt đưa danh sách cho tôi, giới thiệu một loạt cái gọi là võ sĩ hàng đầu và lính đánh thuê đã giải nghệ. Tôi lạnh mắt nhìn những kẻ trong lồng sắt đánh nhau đến đầu rơi máu chảy chỉ vì vài chục nghìn tệ. Lật hơn 10 trang danh sách mà vẫn chẳng chọn được ai, yếu quá, không ai là người tôi muốn. Trong lòng bực bội, tôi đứng dậy định rời đi,
Ngay khi tôi chuẩn bị bước ra khỏi phòng VIP, từ chiếc lồng bát giác bên dưới bỗng vang lên tiếng xương gãy khiến người ta ê răng. Ngay sau đó là tiếng hít ngược kinh hoàng của toàn trường. Tôi nghiêng đầu nhìn xuống. Trong lồng sắt, một người đàn ông toàn thân đầy máu đang như dã thú cắn chặt vào cổ họng đối thủ. Đối thủ của anh ta là một gã đàn ông nặng hơn anh ta cả trăm ký. Lúc này gã lại bị anh ta dùng một tư thế cực kỳ vặn vẹo, hoàn toàn liều mạng, khóa chết trên mặt đất, trợn trắng mắt gần như nghẹt thở. Nửa thân trên của người đàn ông đó để trần, trên làn da trắng lạnh là những hình xăm gai đen chằng chịt, dữ tợn như muốn vươn móng vuốt. Hình xăm kéo dài đến tận cổ, toát ra vẻ tà ác và hoang dã đến cực điểm. "Cô chủ, cô đừng nhìn kẻ đó." Ông chủ lau mồ hôi lạnh trên trán, vội vàng giải thích, "Đó chỉ là một thằng điên chưa thuần hóa được, ngay cả tên cũng không có, chỉ có mã hiệu là chó hoang, gặp ai cũng cắn, căn bản không chịu nghe lời. Tuần trước nó vừa cắn chết một huấn luyện viên." Ông chủ vẫn còn lải nhải, nhưng tôi khẽ nâng cổ tay ngăn ông ta nói tiếp. Tôi bước đến mép lồng sắt quan sát anh ta. Đúng lúc đó, kẻ điên vừa giết đỏ mắt kia dường như cảm nhận được điều gì. Dưới ánh đèn chói mắt, tôi chạm phải một đôi mắt đen u ám hung ác, nhưng lại ẩn chứa sự cố chấp đến cực đoan. Anh ta nhìn thấy tôi, chỉ một giây đối mắt, sự cuồng bạo trong đáy mắt anh ta kỳ lạ thay lại lắng xuống. Trước ánh mắt không thể tin nổi của toàn bộ khán giả, anh ta bò đến sát lưới sắt, hèn mọn quỳ xuống mặt đất trước mũi giày cao gót của tôi. Lồng ngực anh ta phập phồng dữ dội, cổ họng phát ra tiếng thở nặng nề. Cách một lớp lưới sắt, tôi chậm rãi ngồi xổm xuống. "Đưa tôi đi." Anh ta khàn giọng nói, "Tôi tên Tạ Tố. Đưa tôi đi, mạng này của tôi sẽ là của cô." Tôi nhớn mày, nhìn đôi mắt hoang dã khó thuần nhưng đầy cuồng nhiệt kia. "Muốn làm chó của tôi?" Anh ta liều mạng gật đầu, đồng tử nóng rực, ngay cả hơi thở cũng run lên. Tôi đứng dậy nhìn ông chủ đang há hốc mồm bên cạnh, thản nhiên buông hai chữ: "Chốt." Tôi lấy anh ta. Sau khi được đưa về nhà họ Tưởng, Tạ Tố thể hiện sức sống khiến người ta lạnh gáy và sự phục tùng tuyệt đối. Tôi cho anh ta nguồn lực y tế tốt nhất. Ngày phẫu thuật nối xương, bác sĩ vốn đã chuẩn bị gây mê toàn thân, nhưng anh ta lại siết chặt mép giường mổ, cố chấp từ chối tiêm bất kỳ loại thuốc mê nào. "Tại sao không dùng?" Tôi đứng ngoài phòng vô trùng lạnh giọng hỏi qua bộ đàm. Toàn thân anh ta ướt đẫm mồ hôi lạnh, vì đau đớn, gân xanh trên cổ nổi lên từng đường rõ rệt, nhưng đôi mắt đen trầm kia vẫn cố chấp nhìn tôi qua tấm kính. "Dùng thuốc, đầu óc sẽ chậm lại, tôi không thể mất ý thức trước mặt cô chủ." Anh ta sợ lúc mình hôn mê, tôi sẽ bỏ rơi anh ta. Tôi không nói gì, chỉ lặng lẽ nhìn anh ta cắn răng chịu đựng suốt 3 tiếng phẫu thuật nối xương và khâu vết thương. Suốt cả quá trình, anh ta cắn nát môi nhưng không phát ra bất kỳ tiếng kêu đau nào, ánh mắt cũng không rời khỏi tôi dù chỉ một giây. Vết thương vừa lành chưa đến một tuần, tôi đã ném anh ta vào trại huấn luyện vệ sĩ mật của nhà họ Tưởng. Năm xưa, Thẩm Tu lớn lên từ nhỏ trong nhà họ Tưởng, được huấn luyện từng bước bài bản, mất tròn 3 năm mới vượt qua bài kiểm tra cuối cùng dành cho đội trưởng vệ sĩ mật. Còn Tạ Tố chỉ dùng nửa tháng. Anh ta giống như một cỗ máy giết chóc không biết mệt mỏi, không biết đau đớn, điên cuồng hấp thụ tất cả kỹ năng giết người và giữ mạng. Cận chiến, súng ống, phản trinh sát, vượt địa hình cực hạn, anh ta bò lăn trong bùn lầy và máu. Mỗi lần gục xuống, chỉ cần nghe thấy tên tôi, anh ta lại như được tiêm vào một loại thuốc cuồng nhiệt nào đó, loạng choạng đứng dậy lần nữa, đè chặt đối thủ xuống đất. Tôi cầm tách cà phê đen trên bàn lên nhấp một ngụm. Trong đấu trường sinh tử, cao quý là thứ vô dụng nhất. Tôi cần một thanh dao tuyệt đối sắc bén, tuyệt đối không phản chiến, chứ không cần một thánh phụ thương người vô tội vạ. Một tháng sau, tiệc từ thiện dành cho giới thượng lưu hàng đầu được tổ chức hàng năm ở Hải Thành. Tôi từ chối lời mời làm bạn nhảy của những người đàn ông khác, đưa Tạ Tố đã hoàn toàn lột xác xuất hiện một cách đầy phô trương. Chúng tôi vừa bước vào đại sảnh tiệc, không gian vốn đang ồn ào lập tức yên tĩnh trong thoáng chốc. Tôi cầm một ly sâm panh ứng đối với khách hứa đến bắt chuyện một cách thành thạo. Đúng lúc này, khóe mắt tôi liếc thấy một trận náo động ở góc đại sảnh. Tôi nghiêng đầu, vừa hay chạm phải một đôi mắt đầy khiếp sợ và nhục nhã. Thẩm Tu mặc một bộ vest rẻ tiền không vừa người, trông như một nhân viên bảo vệ đang che chở Đào Thục Di bên cạnh tránh khỏi đám đông xô đẩy. Khoảnh khắc bốn mắt nhìn nhau, mặt Thẩm Tu trắng bệch, ánh mắt anh ta ghim chặt vào Tạ Tố bên cạnh tôi. Anh ta nhìn Tạ Tố đường đường chính chính đứng ở vị trí từng chỉ thuộc về anh ta. Sự chênh lệch và nhục nhã khổng lồ khiến cơ thể Thẩm Tu không kiểm soát được mà run lên. Đào Thục Di cũng nhìn thấy tôi, mắt cô ta đảo một vòng, cố ý kéo Thẩm Tu khập khiễng bước tới gần. "Cô chủ." Đào Thục Di rụt rè mở miệng, "Tôi biết cô ghét tôi. Cô đuổi anh A Tu khỏi Hải Thành, chúng tôi đã sống rất khó khăn rồi. Hôm nay chúng tôi đến đây chỉ muốn xin một cơ hội làm việc. Xin cô rộng lượng, đừng tiếp tục cho người phong sát chúng tôi nữa." Cô ta nói vài câu đã đầy mùi trà xanh, cố dựng trước mặt mọi người hình tượng rằng tôi ỷ thế hiếp người, đuổi tận giết tuyệt, còn bọn họ là đôi uyên ương khổ mệnh. Quả nhiên, ánh mắt của những người xung quanh bắt đầu trở nên khác lạ. Thẩm Tu thấy Đào Thục Di rơi nước mắt, theo bản năng lại che cô ta ra sau lưng. "Tưởng Vãn Ngưng, cô có giận thì chút lên tôi, đừng làm khó." Anh ta còn chưa nói hết câu thì biến cố đã xảy ra. Tạ Tố vốn vẫn im lặng đứng bên cạnh tôi, bỗng bước mạnh lên một bước. Tốc độ của anh ta nhanh như chớp, mọi người thậm chí còn chưa kịp thấy rõ động tác, chỉ nghe rầm một tiếng vang thật lớn. Tạ Tố dùng một tay bóp chặt cổ Thẩm Tu, đập mạnh cả người anh ta vào bức tường đá cẩm thạch. Lực va chạm cực lớn khiến Thẩm Tu đau đớn rên lên. Anh ta liều mạng dùng hai tay bẻ ngón tay của Tạ Tố, nhưng phát hiện cánh tay đối phương cứng như thép, không nhúc nhích chút nào.
Giết người rồi, thả anh A Tô ra. Đào Thục Di hét lên, toàn trường im phang phắc. Tất cả mọi người đều bị sự hung bạo đột ngột này dọa ngây người. Tạ Tố hơi nghiêng đầu, giọng lạnh âm u. Anh là cái thá gì mà dám gọi thẳng tên cô chủ? Mặt Thẩm Tu đã đỏ tím, anh ta khó khăn liếc nhìn tôi bằng khóe mắt, như thể đang cầu xin, nhưng tôi chỉ lạnh nhạt đứng tại chỗ, mí mắt cũng chẳng buồn nâng. Tạ Tố đột ngột ghé sát Thẩm Tu, giọng nói hạ thấp chứa sát ý khiến người ta dựng tóc gáy từng chữ một. Còn dám dùng ánh mắt này nhìn thẳng cô chủ, tôi móc mắt anh ngay tại chỗ. Không khí trong đại sảnh vì sự hung bạo của Tạ Tố mà hạ xuống điểm đóng băng. Ngay khi mọi người đều nín thở, tưởng rằng Thẩm Tu sẽ bị bóp chết ngay tại chỗ, biến cố lại xảy ra. Một tiếng bốp giòn vang, chiếc đèn trùng pha lê khổng lồ trong đại sảnh vụt tắt, bốn phía chìm vào bóng tối không thấy nổi năm đầu ngón tay. Đám đông bùng lên những tiếng thét sợ hãi. Ngay sau đó, vài tiếng súng lắp giảm thanh trầm đục xé toạc bóng tối, cùng với âm thanh kính vỡ, chúng lao thẳng về phía tôi, là sát thủ nhắm vào tôi. Ngay trong 1/10 giây đầu tiên khi bóng tối ập xuống, tôi thậm chí còn chưa kịp hoảng loạn, bởi một lồng ngực cực kỳ rộng lớn và cứng rắn đã che chắn tôi kín kẽ phía sau góc tường chịu lực. Tạ Tố ép tôi chặt trong ngực mình, dùng thân hình cao lớn chắn hết mọi góc chết có thể khiến tôi lộ vị trí. Ở khoảng cách cực gần, tôi nghe rất rõ âm thanh trầm đục khi viên đạn xuyên qua da thịt. Cơ thể Tạ Tố chấn mạnh, máu nóng lập tức bắn lên má tôi, mang theo mùi sắt rỉ khiến tim người ta run lên. Anh ta trúng đạn, nhưng anh ta không phát ra dù chỉ một tiếng rên. Cánh tay đang bảo vệ tôi cũng không hề run rẩy dù chỉ một chút. Cùng lúc đó, nhờ ánh trăng yếu ớt ngoài cửa sổ, khóe mắt tôi liếc thấy Thẩm Tu cách đó không xa ngay khoảnh khắc tiếng súng vang lên. Người vệ sĩ cũ từng thề sẽ dùng mạng mình bảo vệ tôi an toàn này, phản ứng đầu tiên lại là lao về phía Đào Thục Di theo bản năng. Anh ta che chắn người phụ nữ đó dưới thân. Dù chính anh ta vì đi lại bất tiện mà bị đạn lạc sượt mạnh qua cánh tay, anh ta vẫn ôm chặt cô ta không buông. Bản năng của con người trước thời khắc sinh tử không thể lừa ai. Tôi nhếch môi, chút hơi ấm cuối cùng trong đáy mắt cũng hoàn toàn nguội lạnh. Cô chủ, nhắm mắt lại, đừng nhìn. Giọng Tạ Tố khàn thấp vang bên tai tôi, mang theo ý trấn an. Giây tiếp theo, anh ta buông tôi ra, trở tay rút con dao quân dụng màu đen buộc bên đùi, lao vào bóng tối như quỷ ảnh. Tiếng hét thảm, tiếng lưỡi dao cắt qua cổ họng, tiếng vật nặng ngã xuống đất. Tạ Tố căn bản không cần tầm nhìn. Anh ta giống một kẻ săn mồi đỉnh cấp trong đêm tối, chính xác, tàn nhẫn, một đòn mất mạng. Chưa đầy 3 phút, mọi động tĩnh trong đại sảnh hoàn toàn lắng xuống. Nguồn điện dự phòng khởi động, ánh đèn sáng trở lại, toàn trường chết lặng. Mấy tên sát thủ giả dạng phục vụ đã nằm gục trong vũng máu, không còn một kẻ sống sót. Còn Tạ Tố tay cầm con dao quân dụng đang nhỏ máu dẫm qua đống hỗn độn trên sàn, sải bước về phía tôi. Bộ vest cao cấp của anh ta đã bị máu thấm ướt hoàn toàn bên vai trái. Máu đỏ sẫm men theo đầu ngón tay, từng giọt rơi xuống thảm, nhưng anh ta như không cảm thấy đau, đi thẳng đến trước mặt tôi, phịch một tiếng quỳ một gối xuống đất. Anh ta chẳng kịp lau vết máu trên mặt, hai tay hơi run vì căng thẳng. Anh ta nhìn tôi từ trên xuống dưới. Cô chủ, cô có bị thương không? Có bị hoảng sợ không? Tôi lấy khăn tay lau vết máu trên mặt Tạ Tố. Tôi không sao, vai của anh cần được xử lý ngay. Thuộc hạ không đau. Tạ Tố cố chấp ngẩng đầu, giống một con mãnh thú đang chờ được khen thưởng, đáy mắt lóe lên ánh sáng cuồng nhiệt. Chỉ cần bảo vệ được cô chủ, mạng của Tạ Tố lúc nào cũng có thể lấy đi. Tôi đứng dậy, ánh mắt vượt qua vai Tạ Tố, nhìn về phía Thẩm Tu cách đó không xa. Anh ta đang ngồi bệt dưới đất trong bộ dạng chật vật, trong lòng vẫn ôm Đào Thục Di đang run lẩy bẩy. Anh ta ôm cánh tay đang chảy máu, ngơ ngác nhìn tôi, rồi lại nhìn Tạ Tố, người vì tôi mà ngay cả mạng cũng không cần. Môi anh ta run dữ dội, trong mắt hiện lên vẻ hối hận. Kết quả điều tra vụ ám sát đó có sau 1 tuần, sự thật mãi mãi châm biếm hơn tưởng tượng. Nội gián trong vụ ám sát lần này chính là Đào Thục Di. Cô ta lợi dụng sự tin tưởng của Thẩm Tu, không chỉ lén chuyển hết khoản tiền tiết kiệm cuối cùng trong tài khoản của anh ta, mà còn vì muốn hoàn toàn thoát khỏi cuộc sống khổ cực, bí mật liên hệ với kẻ thù không đội trời chung của nhà họ Tưởng. Cô ta phụ trách cung cấp điểm yếu trong hệ thống an ninh của nhà họ Tưởng tại bữa tiệc, định nhân lúc hỗn loạn trừ khử tôi. Chỉ cần tôi chết, nhà họ Tưởng đại loạn, cô ta có thể cầm một khoản tiền lớn cao chạy xa bay. Khi vệ sĩ mật nhà họ Tưởng ném tập chứng cứ đó vào mặt Thẩm Tu, cả người anh ta sụp đổ. Cô gái thuần khiết lương thiện mà anh ta liều chết bảo vệ chẳng qua chỉ là một con rắn độc tham lam vô độ. Tình chủ tớ 10 năm mà anh ta phản bội vì cái gọi là cứu rỗi hoàn toàn biến thành một trò cười. Anh ta không chỉ mất đi năng lực chiến đấu đỉnh cao, mất đi địa vị dưới một người trên vạn người ở nhà họ Tưởng, mà cuối cùng ngay cả tình yêu anh ta tự cho là đúng cũng chỉ là một ván lừa đảo. Đêm khuya mưa như chút nước ấy, đài khí tượng phát cảnh báo mưa bão đỏ. Tôi đứng trước cửa kính sát đất trên tầng 2 biệt thự chính, nhìn một bóng dáng chật vật đang khó khăn tiến lên trong màn mưa. Là Thẩm Tu kéo lê cơ thể tàn phế, giống một kẻ điên cứng rắn chịu những cú đấm đá của mấy vệ sĩ thông thường ở vòng ngoài nhà họ Tưởng, bò một đường đến trước cổng biệt thự chính của tôi. Bộ vest rẻ tiền trên người anh ta đã biến thành một đống bùn đất lẫn nước mưa, mặt anh ta xanh tím từng mảng, chẳng còn nhìn ra chút dáng vẻ nào của đội trưởng vệ sĩ mật lạnh lùng kiêu ngạo năm xưa. Cánh cửa mở ra, tôi cầm một chiếc ô đen, đứng trên bậc thềm nhìn xuống, lạnh mắt nhìn người đàn ông đang vùng vẫy trong bùn lầy. Cô chủ, khoảnh khắc nhìn thấy tôi, Thẩm Tu như bắt được cọng rơm cứu mạng cuối cùng. Anh ta đỏ mắt, bất chấp tất cả lao tới, siết chặt vạt váy tôi.
nước mưa lẫn bùn lập tức làm bẩn góc váy cao cấp màu trắng tinh của tôi. Tôi sai rồi, cô chủ, tôi thật sự biết sai rồi. Anh ta khóc nức nở, giọng khàn đến không còn ra hình dạng trong cơn mưa lớn. Là Đào Thục Di lừa tôi, là tôi mù mắt, tôi không nên chống đối cô, không nên phản bội cô. Anh ta ngẩng đầu lên, gương mặt bị nước mưa rửa trôi hiện rõ sự hèn mọn và cầu xin. Cô chủ, năm cô 10 tuổi đã đưa tôi về nhà họ Tưởng, chúng ta có tình nghĩa 10 năm mà. Con chó hoang xăm kín người kia hơn tôi ở điểm nào? Hắn chẳng qua chỉ là một con quái vật không ai cần. Cô cho tôi thêm một cơ hội được không? Dù chỉ để tôi làm kẻ hầu quét rác thấp hèn nhất của nhà họ Tưởng, chỉ cần có thể ở lại bên cạnh cô. Tôi yên lặng nghe anh ta khóc lóc kể lể, trong mắt không có lấy một gợn sóng, như đang nhìn một đống rác không thể tái chế đang bốc mùi hôi thối. Tôi nhấc chân không chút lưu tình đá văng bàn tay đang nắm vạt váy tôi. Thẩm Tu mất thăng bằng chật vật ngã trở lại vũng bùn, ngơ ngác nhìn tôi. Tình nghĩa 10 năm, tôi cười lạnh, giọng nói xuyên qua màn mưa, từng chữ đâm thẳng vào tim. Thẩm Tu, anh nghĩ rằng chỉ cần anh quay đầu, tôi nhất định phải đứng yên tại chỗ chờ anh sao? Anh hỏi tôi, anh ta hơn anh ở điểm nào? Chỉ riêng chuyện khi lưỡi dao chĩa về phía tôi, anh ta không hề do dự chắn trước mặt tôi, còn anh là người cầm cán dao. Câu nói của tôi như một tia sét từ 9 tầng trời bổ xuống, đánh cho cả người Thẩm Tu hồn bay phách lạc. Anh ta cứng đờ tại chỗ như bị sét đánh, đôi môi vốn còn đang khổ sở cầu xin run rẩy dữ dội nhưng không phát ra nổi một âm thanh nào nữa. Trong đôi mắt đầy tơ máu kia, tia sáng cuối cùng mang tên may mắn hoàn toàn tắt ngúm, thay vào đó là sự cho tàn và chết lặng vô tận. Cuối cùng anh ta cũng hiểu, thứ chắn ngang giữa chúng tôi chưa bao giờ là Đào Thục Di, mà là giới hạn mang tên trung thành mà chính tay anh ta chặt đứt. Không, không phải như vậy. Thẩm Tu mềm nhũn ngã trong bùn, hai tay cào chặt nền đá xanh đến mức móng tay nứt toác chảy máu mà vẫn không hề hay biết. Anh ta như một kẻ mất trí, đột nhiên bắt đầu liều mạng dập đầu xuống đất. Tiếng dập đầu nặng nề vang lên cực kỳ rõ trong mưa lớn. Bùn nước lẫn máu từ vết thương trên trán chảy đầy mặt. Anh ta gào khóc, giọng thê lương như một con chó mất nhà. Cô chủ, tôi sai rồi, tôi thật sự biết sai rồi. Cầu xin cô đừng đuổi tôi đi. Tôi không cần gì nữa, tôi chỉ muốn ở lại bên cạnh cô. Dù để tôi làm một con chó thấp hèn nhất, dù bắt tôi đi chết, xin cô hãy nhìn tôi thêm một lần. Tôi lạnh mắt nhìn anh ta vẫy đuôi cầu xin trong bùn lầy, cảm thấy nhìn thêm một cái cũng bẩn mắt, đang định xoay người vào nhà. Đúng lúc này, sau lưng vang lên tiếng bước chân trầm ổn. Từ sau cánh cửa chạm khắc nặng nề của biệt thự chính, Tạ Tố cầm một chiếc ô đen lớn, chậm rãi bước vào màn mưa gió dữ dội. Anh ta mặc một chiếc sơ mi đen mỏng, dáng người thẳng tắp như một lưỡi dao vừa rút khỏi vỏ. Anh ta đi đến bên cạnh tôi, vững vàng nghiêng chiếc ô đen che trên đầu tôi, không để một giọt mưa nào rơi lên người tôi, còn nửa vai của chính anh ta lại lộ ra ngoài mưa, lập tức bị xối ướt. Tạ Tố thậm chí không cúi đầu nhìn Thẩm Tu dưới đất lấy một cái, chỉ cung kính nói nhỏ với tôi: "Cô chủ, ngoài này gió lớn, cẩn thận cảm lạnh, vào trong thôi." Tôi nhàn nhạt một tiếng. Ngay khoảnh khắc tôi xoay người, Tạ Tố động thủ. Anh ta chuyển cán ô sang tay trái, chân phải đột ngột nâng lên, mang theo khí thế sấm sét, đá mạnh vào giữa ngực Thẩm Tu. Một tiếng va đập trầm đục khiến người nghe ê răng. Thẩm Tu thậm chí còn chưa kịp kêu thảm, cả người đã bị đá bay ra xa mấy mét, đập mạnh vào cổng sắt nghệ thuật rồi trượt xuống đất như bùn nhão, nôn ra một ngụm máu lớn. Anh là cái thá gì mà cũng xứng nhắc đến chữ chó trước mặt cô chủ? Tạ Tố từ trên cao nhìn xuống Thẩm Tu đang ngã xuống đất nôn máu, ánh mắt âm u hung bạo đến cực điểm. Bên cạnh cô chủ không cần loại phế vật phản chủ như anh, còn dám làm bẩn mắt cô chủ, tôi băm anh ra cho chó hoang ăn. Thẩm Tu ôm ngực, đau đến mức toàn thân co giật. Anh ta nhìn Tạ Tố chằm chằm, trong mắt đầy không cam lòng và nhục nhã. Anh ta từng là đội trưởng vệ sĩ mật cao cao tại thượng, còn người đàn ông trước mắt này chẳng qua chỉ là một võ sĩ quyền Anh ngầm mà năm xưa anh ta căn bản không thèm để vào mắt. Anh, Thẩm Tu nghiến răng còn muốn nói gì đó, nhưng Tạ Tố chỉ cười lạnh một tiếng, rút từ túi áo vest ra một sấp ảnh, ném mạnh vào mặt Thẩm Tu như giải tiền giấy cho người chết. Nhìn cho rõ người phụ nữ mà anh liều chết bảo vệ là loại hàng gì, mang theo thứ tình yêu buồn nôn của anh, cút khỏi địa giới nhà họ Tưởng. Những tấm ảnh rơi tán loạn trong vũng nước. Thẩm Tu theo bản năng cúi đầu nhìn, đồng tử lập tức co rút dữ dội. Trong ảnh, Đào Thục Di, người anh ta yêu sâu đậm, người anh ta liều chết cũng muốn bảo vệ, đang ăn mặc hở hang nằm trong lòng những người đàn ông khác nhau, cười là lơi và nịnh nọt. Những người đàn ông đó có cả đám côn đồ khét tiếng ở Hải Thành, cũng có cả kẻ thù cũ của nhà họ Tưởng, thậm chí còn có vài tấm là hóa đơn Đào Thục Di cầm tiền bán mạng của Thẩm Tu vung phí điên cuồng trong sòng bạc ngầm. Đây chính là sự cứu rỗi mà anh ta đổi lấy bằng cách phản bội ân chủ 10 năm, thậm chí đánh đổi cả năng lực chiến đấu cả đời của mình. Không, chuyện này không phải thật, Thục Di sẽ không đối xử với tôi như vậy. Thẩm Tu sụp đổ túm lấy những tấm ảnh, hai tay run rẩy dữ dội, phát ra một tiếng gào tuyệt vọng. Phòng tuyến tâm lý cuối cùng của anh ta hoàn toàn bị đánh nát. Tạ Tố không buồn để ý đến kẻ phế nhân đã hoàn toàn phát điên trong mưa nữa. Anh ta lại cầm ô ngay ngắn, che chở tôi trong lòng, xoay người bước vào cánh cửa lớn sáng sủa và ấm áp của biệt thự chính. Cửa lớn đóng chặt, hoàn toàn ngăn tiếng khóc gào tuyệt vọng của Thẩm Tu ở bên ngoài. Trở lại bên trong ấm áp, khí thế hung hiểm và sát ý đáng sợ trên người Tạ Tố biến mất không còn dấu vết ngay khi cánh cửa khép lại. Anh ta đưa chiếc ô đen cho người hầu bên cạnh, ánh mắt rơi xuống vạt váy trắng tinh của tôi bị bùn bắn bẩn, lông mày lập tức nhíu lại. Cô chủ, váy bẩn rồi.
Anh ta thậm chí còn chẳng để ý rằng vì vừa dùng sức quá mạnh, vết thương do đạn ở vai trái vốn chưa lành hẳn đã rách ra lần nữa. Máu đỏ sẫm hòa với nước mưa thấm ướt chiếc sơ mi đen của anh ta, nhưng anh ta ngay cả nhìn cũng không nhìn một cái. Anh ta chỉ cố chấp đi đến chiếc sofa, cầm một chiếc khăn sạch còn ấm rồi phịch một tiếng quỳ một gối bên chân tôi. Anh ta rũ mắt, động tác cực kỳ cẩn thận, từng chút lau vết bùn trên vạt váy tôi. Biệt thự rất yên tĩnh, chỉ có tiếng mưa không dứt ngoài cửa sổ. Tạ Tố lau rất nghiêm túc, như thể đây là công việc quan trọng nhất thế giới. Nhưng tôi lại nhạy bé nhận ra những ngón tay đang cầm khăn của anh ta đang run lên không kiểm soát. Run cái gì? Tôi dựa lưng vào sofa, từ trên cao nhìn xuống anh ta. Động tác của Tạ Tố đột ngột cứng lại, anh ta cụp mi xuống, không dám ngẩng đầu nhìn tôi. Yết hầu trên chiếc cổ trắng lạnh bất an chuyển động dữ dội. Qua một lúc lâu, anh ta mới dùng giọng khàn thấp, mang theo chút run rẩy gần như không thể nhận ra, cẩn thận mở miệng. Cô chủ, lúc nãy ở ngoài cửa, cô nhìn anh ta lâu như vậy. Tạ Tố ngừng lại một chút, như đang cố gắng đè nén thứ độc thảo mang tên ghen tị và hoảng sợ trong lòng. Giọng anh ta càng ngày càng thấp, có phải cô mềm lòng rồi không? Anh ta đang sợ. Kẻ điên ở sàn đấu ngầm đối mặt với gã khổng lồ nặng hơn trăm ký mà mắt cũng không chớp, chiến thần đối mặt với mưa bom bão đạn mà mày cũng không nhíu. Lúc này lại vì tôi nhìn người vệ sĩ cũ thêm vài lần trong mưa mà hoảng loạn như một con chó hoang bất cứ lúc nào cũng có thể bị bỏ rơi. Tôi không nhịn được bật cười khẽ. Tiếng cười ấy vang lên rất rõ trong phòng khách yên tĩnh. Cơ thể Tạ Tố càng căng cứng hơn, ngay cả hơi thở cũng như khựng lại trong thoáng chốc. Tôi hơi nghiêng người về phía trước, vươn tay ra, đầu ngón tay hơi lạnh đặt lên một bên cổ anh ta, ở đó có một hình xăm gai đen dữ tợn và hoang dã kéo dài. Đầu ngón tay tôi men theo đường nét của hình xăm, chậm rãi không nặng không nhẹ vuốt ve làn da nóng rực của anh ta. Gần như ngay lập tức, cả người Tạ Tố run lên, hơi thở đột nhiên trở nên nặng nề. Anh ta đột ngột ngẩng đầu, trong đôi mắt đen trầm kia cuộn lên sự tham lam, si mê bị kìm nén đến cực hạn cùng vẻ điên cuồng gần như bệnh hoạn. Tạ Tố ngẩng đầu lên nhìn tôi theo lệnh. Viên mắt anh ta vì cảm xúc giằng xé đến cực độ mà đỏ lên một vệt, giống hệt một con sói ác bị dồn đến đường cùng nhưng lại cam tâm tình nguyện đeo vòng cổ. Một con chó điên trung thành tuyệt đối, chỉ cần tôi nói một câu, ngay cả mạng cũng có thể móc ra đưa cho tôi. Tôi nhìn thẳng vào mắt anh ta, đầu ngón tay từ hình xăm chậm rãi trượt xuống, nâng cằm anh ta lên. Giọng tôi nhẹ nhàng nhưng mang theo quyền kiểm soát tuyệt đối, và một con chó phế vật vì người ngoài mà quay lại cắn chủ. Anh nghĩ tôi sẽ chọn ai? Đồng tử Tạ Tố đột ngột co lại, anh ta nhìn tôi chằm chằm như muốn khắc hình dáng tôi vào tận xương máu. Giây tiếp theo, anh ta không còn kìm được sự cuồng nhiệt trong lòng nữa, một tay nắm ngược lấy cổ tay tôi. Lực tay anh ta rất mạnh nhưng vẫn cố gắng kiểm soát để không làm tôi đau. Anh ta cúi đầu, dùng đôi môi nóng rực của mình thành kính gần như sùng bái hôn lên đầu ngón tay tôi. Hơi thở nóng hổi phả lên mu bàn tay tôi, mang theo hơi thở riêng biệt của anh ta, lạnh lẽo mà nguy hiểm. Mạng của Tạ Tố, linh hồn của Tạ Tố. Môi anh ta dán sát đầu ngón tay tôi, giọng khản đi, đời đời kiếp kiếp đều chỉ thuộc về một mình cô chủ. Ai dám nhòm ngó cô chủ, tôi sẽ giết kẻ đó. Dù là chính tôi, nếu có một ngày khiến cô chủ không vui, tôi cũng sẽ tự tay đưa dao cho cô. Anh ta ngẩng đầu, khóe mắt đỏ như dứa máu. Cô chủ, đừng bỏ rơi tôi, mãi mãi đừng bỏ rơi tôi. Tôi khẽ cười, cúi đầu hôn lên môi anh ta. Con chó trung thành tuyệt đối. Câu chuyện là một minh chứng thực tế. Trong tình cảm hay công việc, lòng trung thành là thứ đắt giá nhất, và một khi đã chủ động chặt đứt nó, bạn sẽ không bao giờ có cơ hội quay đầu. Đừng bao giờ đánh đổi 10 năm chân tình để chạy theo một thứ cứu rỗi ảo tưởng, để rồi nhận lại một ván bài lừa dối. Bản lĩnh của một người không nằm ở chỗ họ cao ngạo thế nào khi rời đi, mà là họ có nhìn rõ giá trị của người đã từng trân trọng mình hay không. Nếu bạn thấy câu chuyện này sâu sắc, hãy nhấn đăng ký kênh và bật thông báo để không bỏ lỡ những câu chuyện tiếp theo. Bạn nghĩ gì về sự lựa chọn của nữ chính? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận nhé!